những lý do bạn nên sở hữu một em bàn phím cơ. Top 1, độ bền cực kỳ cao, dành cho mấy ông nào chơi game hay quạo chúng tôi. Tốc độ phản hồi cực nhanh, thay đổi được độ nghiêng nữa, giúp mấy ông đỡ mỏi tay khi làm việc và chơi game nha. Có thể thay đổi phong cách mạnh mẽ giống như tôi nè. Có cả 6 chế độ đèn led khác nhau. Đặc biệt em này chỉ có 600 cành, quá ngon. Minh Linh Tinh review đồ thông minh.